Xin chào các bạn, mình là Hồng Hạnh và mình trong vai Yến trong bộ phim Little Sister. Mình là Huyền Diệp, mình trong vai Diệp. Mình rất là vui khi mà ngày hôm nay được ngồi đây để trả lời phỏng vấn. Và nếu như các bạn có những câu hỏi hay thắc mắc gì, hãy comment ở dưới và mình trả lời nhé. Như các bạn đã được biết thì ở phần 1 có 6 tập phim. Và như cái nguồn tin thân cận mà mình được biết thì phần 2 có khả năng sẽ được ra, và nếu ra thì chắc chắn nó sẽ dài hơn phần 1. Và những cái phần cảnh của phần 2 thì rất là nhiều cảnh hấp dẫn, nhưng mà các bạn phải chờ đón nhé. Thực ra thì là bộ phim là bọn mình được quay trong thời gian mà kiểu bị ảnh hưởng bởi dịch Covid, nên là cũng không có quá là nhiều thời gian để đầu tư kỹ cho phim cho lắm. Và như cái vụ như phần 1 mà bọn mình đã làm thì kinh phí và bọn mình tự sản xuất với nhau, cho nên kinh phí nó cũng rất là hạn hẹp. Cho nên rất là mong nếu có phần 2 thì sẽ nhận được nhiều ủng hộ của các bạn để bọn mình tiếp thêm động lực, để bọn mình sẽ kéo dài bộ phim ra được hơn và sẽ gửi đến các bạn những tập phim hay nhất. Như các bạn đã xem phim thì Diệp ở trong phim là một cô gái rất là nhí nhảnh, dễ thương, cũng là dễ gần. Nhưng mà Diệp ở ngoài đời thì chắc là chỉ giống được 30% ở trong phim thôi. Tại vì ở ngoài mình ít khi nào với cả giao tiếp mọi người. Còn như bản thân Yến ở trong phim thì là một cô gái lạnh lùng, cá tính, nhưng mà ở sâu bên trong lại là vô cùng ấm áp. Và mình cảm thấy bản thân mình ngoài đời với trong phim cũng không quá khác quá nhiều. Nhưng mà chắc chắn là ở ngoài đời mình sẽ không gặp phải những cái tình huống mà nó quá là buồn và những cái nỗi đau mà như nhân vật Yến ở trong phim đã phải chịu đựng. Và mình cảm thấy rất là vui khi mà được khi mà được đóng vào vai diễn này. Mình với cả Hạnh thì chơi rất là thân với nhau, nên là khi mà đóng phim thì những cái cảnh thân thiết với nhau thì cũng không gặp nhiều khó khăn cho lắm, chỉ trừ những cái cảnh mà hôn hít thôi, mình sợ lắm. Thật ra thì mặc dù là bạn thân nhưng mà khi mà quay những cái cảnh tình cảm như thế thì bọn mình gặp cũng rất là nhiều khó khăn. Cho nên là bọn mình đã phải chủ động hẹn nhau đi ăn này, đi chơi để có thể tìm hiểu nhau kỹ hơn và để diễn được những cái cảnh thân mật như thế. Thì theo như mình được biết thì ship cũng đang có dự định và kế hoạch để từ những cái mẩu chuyện chat như thế sẽ làm thành một bộ phim. Và mình rất là mong mình sẽ có một cơ hội để được tham dự trong cái bộ phim sắp tới đấy. Khi mà mình đọc những comment của các bạn thì mình cảm thấy rất là vui, bởi vì có những comment khen bọn mình như kiểu là xinh này, đáng yêu, và bọn mình cảm thấy cũng rất là vui và rất là tự hào. Nhưng mà bên cạnh đó thì bọn mình cũng đã đọc những cái bình luận rất là tiêu cực. Rồi những cái bình luận tiêu cực thì bọn mình sẽ cố gắng tiếp thu để trau dồi bản thân mình hơn, và sẽ cố gắng hoàn thiện bản thân mình hơn trong cái phần tiếp theo của My Little Sister. Nhân vật ở trong phim thì là được chị biên kịch lấy từ một câu chuyện có thật ở ngoài đời mà chị đã từng chứng kiến khi mà ở thành phố Hạ Long. Và nhưng mà câu chuyện đấy có một cái kết rất là buồn. Nhưng khi bọn mình đóng phim thì đã cố để có một cái kết nó không bi đát như thế. Về phần anh Đức thì là anh trai của mình. Anh Đức đóng góp kiểu trong quá trình làm phim thì Anh Đức là người
đã cho bọn mình biết được cảm giác thế nào là thức đêm, cho mọi người hiểu nhau hơn. Nhưng mà anh Đức xuất hiện rất ít trong phần 1, nhưng mà sang phần 2 thì có lẽ là vai trò anh Đức sẽ xuất hiện nhiều hơn ở trong phim, và mong mọi người hãy đón nhận. Qua bộ phim này thì mong mọi người sẽ biết đến nhiều hơn, không chỉ bè trong nước mà còn là bạn bè ở ngoài quốc tế. Và mình mong là bộ phim này sẽ càng lan xa hơn nữa để bọn mình sẽ có nhiều bản sắc hơn. Mình mong muốn là bộ phim này nếu nói riêng về cộng đồng LGBT thì không chỉ ở riêng trong nước mà còn ở ngoài quốc tế, và bọn mình mong là sẽ lan tỏa được đến thật là nhiều bạn bè ở trên thế giới, và mọi người hãy ủng hộ bọn mình để bọn mình có thể ra được nhiều bản sắc hơn để có thể đến với tất cả mọi người ở trên thế giới này nhá. Theo như bản thân mình thì mình rất là ủng hộ về cộng đồng LGBTQ, và mình cũng rất là mong muốn là được tham gia nhiều bộ phim hơn nữa để có thể chia sẻ những cái thông điệp LGBTQ trên rộng rãi hơn và để được mọi người đón nhận nhiều hơn. Khi mình tham gia bộ phim My Little Sister này thì mình cảm thấy rất là vui khi mà được đóng vào một bộ phim về bách hợp, và những cái thứ mà bọn mình muốn truyền tải là cho những mọi người chưa biết về cộng đồng LGBTQ thì sẽ hiểu hơn về họ và sẽ đón nhận họ bằng một cách nào đó, và sẽ không kỳ thị, niềm nở đón nhận hơn. Và phần trả lời phỏng vấn của bọn mình cũng xin khép lại tại đây. Và nếu như các bạn có những câu hỏi gì thì hãy comment thật nhiều xuống dưới để bọn mình sẽ đọc và sẽ trả lời cho mọi người để gửi đến câu trả lời một cách sớm nhất nhé. Và mong mọi người sẽ ủng hộ bọn mình và tiếp tục đồng hành với bọn mình khi đóng My Little Sister phần 2. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Bye.